Chúng ta chỉ như hai người xa lạ sống bên nhau. Nếu đây là tình trạng mối quan hệ hiện tại của bạn, hãy lắng nghe hết chia sẻ này nhé. Đã bao giờ bạn cảm thấy người gần bên bạn nhất lại đang cách bạn một khoảng cách lớn nhất, một khoảng cách vô hình? Dường như có một bức tường ngăn bạn không thể chạm tới họ, không kết nối được với họ. Đã bao giờ bạn cảm thấy một việc làm đơn giản nhất như ngồi xuống trò chuyện cùng nhau trong sự thấu hiểu cũng là một việc làm quá khó? Đã bao giờ bạn cảm thấy điều tốt nhất có thể làm cho nhau có lẽ là giữ im lặng, bởi bất cứ điều gì nói ra cũng chỉ thêm xung đột, thêm tổn thương nhau mà thôi? Và đã bao giờ bạn cảm thấy việc ở bên cạnh nhau là một áp lực, một sự mệt mỏi khiến bạn khô héo? Nếu đó là bạn, tôi hiểu những cảm xúc trong bạn. Và tôi có một chia sẻ nhỏ hy vọng sẽ có ích cho bạn. Qua quá trình đồng hành với hàng ngàn học viên và đã chứng kiến không ít những mối quan hệ được chuyển hóa một cách kỳ diệu, tôi nhận thấy có những chìa khóa quan trọng để tạo nên những mối quan hệ hạnh phúc, hòa hợp. Và sau đây, tôi muốn chia sẻ cùng bạn một trong những chìa khóa ấy. Đó chính là giao tiếp. Có lẽ đây là điều giản đơn và chúng ta thường không bao giờ nghĩ tới. Tuy nhiên, nó lại là một trong những yếu tố quan trọng quyết định chất lượng những mối quan hệ của chúng ta. Tôi thường nói với các học viên của mình rằng không có một vấn đề nào là quá lớn mà một cuộc hội thoại chân thành, tỉnh thức giữa hai con người lại không thể giải quyết được. Đúng vậy, chúng ta nói rất nhiều, nhưng bao nhiêu trong việc nói ấy là những giao tiếp hiệu quả? Ta chia sẻ, ta trò chuyện, ta giải bày rất nhiều, nhưng thực chất mục đích của những cuộc trò chuyện ấy là gì? Bạn đã bao giờ tự hỏi mình những điều này? Ta tìm kiếm điều gì qua mỗi lần ta chia sẻ vậy? Ta có thực tâm giao tiếp với mong muốn để thấu hiểu được người kia? Ta có thực sự trò chuyện để lắng nghe họ và cho họ sự chú tâm trọn vẹn của ta? Để có mặt cho họ và chỉ để ở đó với họ? Để hiểu được những gì họ đang lo lắng, trăn trở hay khao khát? Sự thực, nếu như chúng ta chân thật với chính mình, có lẽ câu trả lời thường là không. Phần lớn thời gian ta giao tiếp không phải vì những điều kể trên. Ta trò chuyện là để tìm kiếm một thứ. Đó chính là sự đồng thuận của người nghe. Ta trò chuyện để khẳng định mình đúng. Có phải vậy không? Hãy thử tưởng tượng hai con người luôn giao tiếp với nhau theo cách này, thì số lần họ khẳng định được mình đúng có lẽ cũng tỷ lệ thuận với khoảng cách giữa hai người. Khi cái tôi lớn lên, cũng là lúc tình thương nhỏ lại. Đã đến lúc chúng ta cần học một cách giao tiếp khác. Đã đến lúc chúng ta cần tìm cho mình một cách thức giao tiếp khác. Cách giao tiếp khác ấy như thế nào? Đó là khi mà bạn coi mỗi sự giao tiếp, mỗi cuộc trò chuyện, thậm chí mỗi tương tác tưởng như nhỏ bé nhất là một món quà bạn mang tặng cho người kia. Đó là khi bạn xem mỗi lời nói của mình là một sự tưới tẩm cho người nghe. Khi ấy, bạn sẽ nói gì? Bạn sẽ hỏi gì? Và bạn sẽ lắng nghe như thế nào? Với cách giao tiếp khác ấy, điều bạn thực sự quan tâm trong mỗi cuộc trò chuyện đó là làm thế nào để tôi có thể hiểu được người ấy nhiều hơn? Tôi cần biết những gì về người ấy để có thể yêu thương họ nhiều hơn. Khi đó, mỗi cuộc trò chuyện cũng có thể là cả một sự chữa lành cho cả hai rồi. Bạn thân mến, bạn nghĩ gì về cách thức giao tiếp khác mà tôi vừa chia sẻ? Có thể bạn cho rằng khó lắm, tại sao tôi phải làm như vậy? Đúng,
đúng là không hề dễ dàng. Thế nhưng nếu như mối quan hệ với những người thương trong cuộc sống của bạn thực sự quan trọng và quý giá với bạn, thì việc học cách để giao tiếp với nhau trong tình thương là việc đáng làm lắm chứ. Chẳng phải vậy sao? Bạn biết không, có không ít những học trò trong lớp học khai vấn của tôi đã hạnh phúc ngập tràn chia sẻ với tôi rằng cuộc sống gia đình, mối quan hệ với những người thân yêu của họ được chuyển hóa, hạnh phúc và thăng hoa ra sao khi mà họ thay đổi cách họ lắng nghe và giao tiếp với nhau. Rằng cuộc sống của họ đã đổi khác như thế nào khi họ học được nghệ thuật giao tiếp tầm cảm này. Khả năng ngôn ngữ là một món quà mà tạo hóa dành tặng cho loài người chúng ta. Một đặc ân, một đặc quyền mà chỉ con người mới có. Ta có thể xoa dịu, tưới tẩm và nâng đỡ một tâm hồn chỉ bằng ngôn từ và sự giao tiếp đầy trắc ẩn của ta. Đây chẳng phải là một món quà quá kỳ diệu hay sao? Việc sử dụng món quà quý này như thế nào để vun bồi và cải thiện những mối quan hệ quanh ta hoàn toàn là lựa chọn và đồng thời là trách nhiệm của mỗi chúng ta. Nếu như bạn cảm thấy đã đến lúc bạn cần tạo ra những sự chuyển hóa đẹp đẽ trong những mối quan hệ quanh mình và sẵn sàng nghiêm túc để nâng cấp bản thân, sắp tới đây tôi sẽ thực hiện khóa học Sống khai vấn, sống tỉnh thức. Tại đây, trong 5 buổi học, chúng ta sẽ cùng nhau học cách lắng nghe, cách thấu hiểu, cách khai mở cho chính mình và cho nhau. Bạn có thể đăng ký trong phần bình luận nếu như bạn quan tâm nhé. Còn bây giờ, xin chúc bạn một ngày bình yên và hãy luôn luôn nhớ rằng thế giới này rất cần bạn và những giá trị chỉ bạn mới có thể tạo ra.